Hãy hình dung một buổi sáng làm việc bình thường. Bạn cần tìm những tệp vừa được cập nhật, kiểm tra thư chưa đọc, xem lịch hôm nay và chuẩn bị một bảng tóm tắt. Thay vì mở từng ứng dụng rồi lặp lại nhiều thao tác, bạn chỉ nói rõ mục tiêu. Một trợ lý trí tuệ nhân tạo có thể dùng Google Workspace Clay để thực hiện phần kỹ thuật. Công cụ này có tên ngắn là GWS. Nó kết nối trợ lý với Google Workspace và các dịch vụ quen thuộc như Gmail, Google Drive, Google Calendar, Google Docs, Google Sheets, Google Forms, Google Apps Script và Google Slides. Điểm quan trọng nhất không phải là làm mọi thứ tự động. Điểm quan trọng là bạn có một cách làm thống nhất. Trợ lý tìm đúng lệnh, đọc kết quả và giải thích lại cho bạn. Khi có thao tác làm thay đổi dữ liệu, quy trình sẽ dừng để xin xác nhận. Trong đoạn phim này, chúng ta sẽ đi từ kết quả cuối cùng đến cách cài đặt, đăng nhập, giao việc và kiểm soát an toàn. Trước hết, hãy hiểu đúng vai trò của Google Workspace Clay. Đây không phải là một trợ lý mới và cũng không thay thế Gmail, Google Drive hay những ứng dụng bạn đang dùng. Nó là một cầu nối bằng dòng lệnh. Ở một đầu là mục tiêu của bạn. Ở giữa là trợ lý trí tuệ nhân tạo và GWS. Ở đầu còn lại là các dịch vụ Google Workspace. Cách tổ chức này giúp trợ lý không phải tự đoán cách kết nối với từng dịch vụ. Trợ lý có thể mở phần hướng dẫn, chọn nhóm lệnh phù hợp và trả về kết quả có cấu trúc. Tuy nhiên, công cụ chỉ thực hiện điều được yêu cầu. Nó không tự biết đâu là dữ liệu nhạy cảm, đâu là thư được phép gửi hoặc sự kiện nào nên được tạo. Vì vậy, chúng ta chia mọi thao tác thành hai nhóm. Nhóm thứ nhất là đọc, tìm tệp, xem tiêu đề thư, kiểm tra lịch hoặc lấy nội dung tài liệu. Nhóm thứ hai là ghi gửi thư, tạo sự kiện, sửa bảng, cập nhật tài liệu, chia sẻ hoặc xóa tệp. Nhóm đọc có thể đi trước. Nhóm ghi phải dừng tại cổng xác nhận. Đây là nguyên tắc xuyên suốt toàn bộ đoạn phim. Với người mới, phần cài đặt nên càng đơn giản càng tốt. Trên hệ điều hành máy tính, bạn có thể dùng tệp thực thi đã được đóng gói sẵn trong trang phát hành của dự án. Sau khi tải về, hãy giải nén và đặt công cụ vào một thư mục cố định. Đừng để nó nằm lẫn trong thư mục tải xuống, vì sau này bạn sẽ khó nhớ vị trí. Tiếp theo, thêm thư mục đó vào đường dẫn người dùng của hệ điều hành máy tính. Sau khi thay đổi đường dẫn, hãy đóng cửa sổ lệnh cũ và mở một cửa sổ mới. Lý do rất đơn giản, cửa sổ đang mở chưa nhận cấu hình vừa thay đổi. Bây giờ hãy gọi phần hướng dẫn của GWS. Nếu màn hình hiện cách sử dụng, các cờ thông dụng và danh sách dịch vụ như Google Drive, Gmail, Google Calendar, Google Docs và Google Sheets, bước cài đặt đã hoàn tất. Bạn không cần tự biên dịch mã nguồn và cũng không cần cài thêm bộ công cụ lập trình chỉ để sử dụng. Nếu lệnh chưa được nhận diện, hãy kiểm tra lại tên thư mục, đường dẫn người dùng và việc bạn đã mở cửa sổ lệnh mới hay chưa. Sau khi cài đặt là bước xác thực nền tảng trực tuyến. Đây là phần cần làm chậm và cẩn thận. GWS cần quyền phù hợp để gọi các dịch vụ trong tài khoản của bạn, nhưng trợ lý không cần biết mật khẩu nền tảng trực tuyến. Bạn tự thực hiện đăng nhập trong trình duyệt và tự xem màn hình cấp quyền. Nếu máy đã có công cụ quản lý đám mây của nền tảng trực tuyến, quy trình thiết lập có thể ngắn hơn. Nếu chưa có, bạn có thể tạo thông tin xác thực trong trang quản lý đám mây rồi dùng lệnh đăng nhập của GWS. Dù chọn cách nào, ba nguyên tắc vẫn giữ nguyên. Thứ nhất, chỉ cấp phạm vi quyền thật sự cần cho bài toán. Thứ hai, không dán mã xác thực hoặc tệp bí mật vào yêu cầu dành cho trợ lý. Thứ ba, không đưa những thông tin này lên kho mã nguồn hoặc vào hình quay. Khi kiểm tra trạng thái, bạn chỉ cần biết kết nối có hợp lệ hay không. Trong đoạn phim này, mọi màn hình đều dùng dữ liệu minh họa và không hiển thị thông tin đăng nhập thật. Nếu trạng thái chưa hợp lệ, hãy xử lý xác thực trước khi thử bất kỳ dịch vụ nào. Khi GWS đã hoạt động, cách giao việc quyết định phần lớn mức độ an toàn. Một yêu cầu tốt nên có 3 thành phần. Thành phần thứ nhất là mục tiêu, chẳng hạn tìm 5 tệp gần đây hoặc tóm tắt thư chưa đọc. Thành phần thứ hai là phạm vi dữ liệu, chẳng hạn chỉ dùng tài khoản thử nghiệm hoặc chỉ đọc thư trong hôm nay. Thành phần thứ ba là giới hạn hành động. Bạn nên nói rõ không gửi, không sửa, không chia sẻ và không xóa. Sau đó, yêu cầu trợ lý bắt đầu bằng phần hướng dẫn hoặc một thao tác chỉ đọc. Cách viết này giúp trợ lý có điểm xuất phát rõ ràng và giúp bạn kiểm tra kế hoạch trước khi dữ liệu thay đổi. Nếu kết quả trả về quá dài, hãy yêu cầu tóm tắt theo bảng gồm mục tiêu, lệnh dự kiến, dữ liệu được đọc và hành động cần xác nhận. Bạn không cần nhớ mọi câu lệnh. Điều cần nhớ là cấu trúc giao việc. Mục tiêu rõ. Phạm vi hẹp. Đọc trước. Ghi sau.
Khi trợ lý đề xuất một thao tác ghi, hãy yêu cầu nó trình bày chính xác điều gì sẽ thay đổi trước khi bạn đồng ý. Bây giờ, hãy áp dụng cách giao việc đó với 3 dịch vụ quen thuộc. Với Google Drive, mục tiêu có thể là tìm 5 tệp được cập nhật gần đây. Trợ lý mở phần hướng dẫn của dịch vụ, chọn thao tác liệt kê và chỉ đọc thông tin mô tả như tên tệp, loại tệp và thời gian cập nhật. Tải lên, di chuyển, chia sẻ hoặc xóa đều chưa được phép. Với Gmail, mục tiêu có thể là tóm tắt thư chưa đọc bằng người gửi, tiêu đề và ngày gửi. Đây vẫn là thao tác đọc. Nếu muốn trả lời, trợ lý chỉ nên chuẩn bị bản nháp. Hành động gửi phải chờ xác nhận. Với Google Calendar, trợ lý có thể xem lịch hôm nay, nhận ra các khoảng bận và đề xuất giờ trống. Nhưng tạo sự kiện, thêm khách mời và gửi thông báo là 3 thay đổi riêng biệt. Bạn cần xem lại tiêu đề, thời gian, múi giờ và danh sách người tham gia trước khi cho phép. 3 ví dụ này cho thấy cùng một nguyên tắc có thể dùng ở nhiều nơi, đọc dữ liệu cần thiết, tạo đề xuất dễ kiểm tra, rồi dừng trước hành động có tác động thật. Nhóm tiếp theo liên quan đến nội dung và tự động hóa. Với Google Docs, trợ lý có thể đọc một tài liệu mẫu, rút ra các ý chính và chuẩn bị biên bản hoặc đề cương ở dạng bản nháp. Chỉ khi bạn xem lại nội dung, trợ lý mới được phép ghi vào tài liệu. Với Google Sheets, trợ lý có thể đọc một vùng dữ liệu, tổng hợp 3 dòng mới nhất hoặc chuẩn bị báo cáo. Thêm, sửa hoặc xóa một hàng có thể ảnh hưởng đến công thức và quy trình phía sau, nên bước ghi phải được mô tả rõ. Với Google Form, lần đầu chỉ cần khám phá các nhóm lệnh và hiểu cách đọc cấu trúc biểu mẫu hoặc câu trả lời. Với Google Apps Script, mức độ thận trọng cần cao hơn vì thay đổi có thể tác động đến mã và tự động hóa đang chạy. Hãy bắt đầu bằng việc xem dự án và danh sách thao tác, chưa đẩy hoặc thay thế tệp. Với Google Slides, trợ lý có thể đề xuất tiêu đề, bố cục và nội dung cho một trang trình bày. Bản đề xuất được xem trước, còn thao tác, tạo hoặc cập nhật trình bày vẫn chờ xác nhận. 5 dịch vụ khác nhau, nhưng quy trình kiểm soát hoàn toàn giống nhau. Trước khi kết thúc, hãy thu gọn toàn bộ quy trình thành một danh sách dễ nhớ. 1. Bắt đầu bằng phần hướng dẫn hoặc thao tác chỉ đọc. 2. Dùng dữ liệu minh họa khi học và khi quay màn hình. 3. Giữ mã xác thực, tệp bí mật và thông tin cá nhân ngoài yêu cầu dành cho trợ lý. 4. Yêu cầu xem trước mọi thay đổi, thư sắp gửi, sự kiện sắp tạo, hàng sắp ghi, tài liệu sắp cập nhật hoặc tệp sắp chia sẻ. 5. Dùng chế độ chạy thử khi công cụ có hỗ trợ. 6. Mở rộng quyền từng bước thay vì cấp mọi thứ ngay từ đầu. Giá trị của Google Workspace Clay không nằm ở việc bỏ qua con người. Giá trị nằm ở việc biến nhiều thao tác, kỹ thuật thành một quy trình nhất quán mà con người vẫn kiểm soát. Bạn cài GWS một lần, đăng nhập một lần và dùng cùng một cách giao việc cho nhiều dịch vụ. Trợ lý có thể tìm đọc, tổng hợp và chuẩn bị. Nhưng khi dữ liệu sắp thay đổi, bạn luôn là người quyết định. Đó là cách dùng Google Workspace cùng trợ lý trí tuệ nhân tạo một cách hữu ích, rõ ràng và an toàn.